Người ơi tình ta nghe sầu kiếm đường. Trên sân khấu cải lương Sài Gòn thập niên 60 đến 70, có những cặp nghệ sĩ chỉ cần vừa cất giọng, vừa bước ra ánh đèn, cả khán phòng như lặng đi rồi vỡ òa trong tiếng vỗ tay. Và giữa những cặp đôi ấy, Minh Phụng và Kiều Tiên từng là một hiện tượng, một liên danh vàng khiến hàng ngàn khán giả say mê. Anh là hoàng tử sân khấu với giọng ca cao vút, lãng tử. Chị là đào tránh trẻ đẹp, thông minh, sắc nước hương trời. Họ sánh đôi trên sân khấu, kể những câu chuyện tình vừa đắm say vừa bi tráng, khiến người xem rưng rưng nước mắt. Nhưng phía sau ánh hào quang ấy, một câu chuyện khác, đầy sóng gió, thị phi, lại đang âm thầm diễn ra. Bởi khi trái tim Minh Phụng hướng về Kiều Tiên, ông vẫn đang là chồng của nghệ sĩ Diệu Huệ. Cái gọi là tiếng sét ái tình ấy đã thổi bùng lên một cơn bão dư luận dữ dội. Khán giả quay lưng, đồng nghiệp dè bỉu, báo chí mổ xẻ không thương tiếc. Có người nói họ ích kỷ, phản bội. Cũng có người bảo họ can đảm sống thật với trái tim. Và rồi, một lời nguyền được gán cho mối tình này. Rằng vì bất chấp luân thường, họ phải trả giá bằng những năm tháng bệnh tật dày vò cho đến cuối đời. Lời nguyền ấy chỉ là ngẫu nhiên nghiệt ngã của số phận, hay thật sự là một sự báo ứng? Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng trở lại thời kỳ rực rỡ của cải lương, đi qua những năm tháng huy hoàng và sóng gió của Minh Phụng và Kiều Tiên, để hiểu vì sao một cuộc tình vụng trộm lại có thể chấn động cả làng kịch trường. Và vì sao, cho đến tận bây giờ, câu chuyện ấy vẫn khiến người ta vừa thương, vừa giận, vừa tiếc nuối. Trước khi cùng nhau bước vào câu chuyện đầy kịch tính này, nếu bạn yêu thích những câu chuyện về hậu trường hào quang và góc khuất của nghệ sĩ, hãy nhấn like, đăng ký kênh Hào Quang Một Thời và để lại suy nghĩ của bạn bên dưới. Minh Phụng, tên khai sinh là Ngô Văn Thiệu, sinh ngày 16 tháng 9 năm 1944 tại Mỹ Tho, trong một gia đình nghèo có đến 10 anh chị em. Ông là con thứ 5 và từ khi còn rất nhỏ đã phải học cách bươn chải để phụ giúp gia đình. Tuổi thơ của cậu bé Thiệu không gắn với những trò chơi hay sách vở đủ đầy, mà bắt đầu bằng những buổi sáng tinh mơ khi mới 4 giờ, cậu đã lặng lẽ thức dậy cùng mẹ ra chợ Mỹ Tho. Người mẹ tần tảo bày từng mớ rau, mớ cá, còn cậu con trai nhanh nhẹn phụ dọn hàng, rồi sau đó lại tất tả đi học buổi chiều. Nhưng tan học cũng không phải là lúc nghỉ ngơi. Cậu lại gánh trên vai những rổ đậu rang, bánh chuối đem đi khắp phố phường giao bán. Những con đường đất đỏ ở Mỹ Tho ngày ấy, trong những buổi chiều nghiêng bóng, thường vang lên tiếng đàn kìm, đàn tranh từ những cuộc đờn ca tài tử trong xóm. Mỗi khi tình cờ đi ngang, cậu bé bán bánh lại đứng khựng lại, lặng người nghe từng câu vọng cổ ngân nga. Có lúc, chủ nhà mời vào, cậu rụt rè ca theo vài câu, và đó là những khoảnh khắc khiến trái tim cậu rung lên một niềm say mê khó tả. Năm 1961, vì quá yêu giọng ca của nghệ sĩ Minh Cảnh, người lúc ấy là tượng đài của sân khấu cải lương, cậu Thiệu bắt đầu tự học hát qua chiếc radio cũ của gia đình. Duyên may đến khi nghệ nhân Tư Xuân ở Mỹ Tho phát hiện ra giọng hát đặc biệt của cậu. Ông Tư Xuân không chỉ dạy Thiệu ca theo đúng nhịp đàn mà còn truyền cho cậu tinh thần của một người nghệ sĩ, coi trọng cảm xúc và chữ nghĩa trong từng câu hát. Chỉ một năm sau, cơ hội thật sự gõ cửa. Năm 1962, khi đoàn Tân Đô của Bầu Công Tạo về tập tuồng tại đình Điều Hòa, soạn giả Hương Huyền Anh nghe cậu ca thử và lập tức giới thiệu cho Bầu gánh. Cậu bé bán bánh ngày nào chính thức bước lên sân khấu với nghệ danh Tân Tiến, vai diễn đầu tiên là một nhà sư trong tuồng Bến Tang Thương. Năm 1963, Tân Tiến chuyển sang đoàn Thanh Phương. Ở đây, ông bỏ nghệ danh cũ, lấy tên hai đứa cháu của một người bạn là Minh và Phụng, ghép lại thành Minh Phụng. Cái tên sau này trở thành huyền thoại. Chỉ trong thời gian ngắn, vai kép tránh Ai Dũng Phương trong Bên Cầu Định Mệnh đã đưa tên tuổi ông lên một nấc thang mới. Miền Tây Nam Bộ những năm đó là vùng đất của sông nước, chợ nổi và tiếng ca vọng cổ vang khắp bến bờ. Nghệ sĩ cải lương sống bằng các gánh hát lưu diễn từ tỉnh này sang tỉnh khác, dựng rạp giữa chợ hoặc sân đình, diễn liên tục mỗi tối. Khán giả đến rạp không chỉ để xem kịch mà còn để sống cùng câu chuyện, khóc cười cùng nhân vật. Đó là môi trường mà Minh Phụng được rèn luyện, khắc nghiệt nhưng cũng đầy chất men say nghệ thuật. Cũng trong bối cảnh ấy, một thiếu nữ xinh đẹp, có giọng ca sáng và phong thái tự tin bắt đầu được chú ý trên các sân khấu tỉnh. Đó chính là Kiều Tiên, sinh năm 1943.
Xuất thân trong một gia đình bình thường, nhưng ngay từ khi còn rất trẻ, bà đã là đào chánh của đoàn hát, được khán giả yêu mến bởi vẻ đẹp thanh tú và sự thông minh, dí dỏm trong cách diễn. Lần đầu gặp gỡ, Minh Phụng bị cuốn hút bởi sự duyên dáng và ánh mắt rực sáng của Kiều Tiên. Còn Kiều Tiên lại ấn tượng trước chàng kép trẻ có giọng ca truyền cảm và vẻ ngoài lãng tử. Khi ấy, cả hai mới chỉ là những đồng nghiệp đầy triển vọng, chưa biết rằng định mệnh sẽ đưa họ đi qua những khúc quanh bất ngờ, vừa rực rỡ, vừa cay đắng đến tận cùng. Những năm đầu thập niên 60, khi còn đứng ở vị trí kép phụ, Minh Phụng đã sớm cho thấy một tố chất khác biệt. Trong những đêm diễn, khi không có vai, ông thường đứng ở cánh gà, lặng lẽ quan sát từng động tác, từng cách lấy hơi, cách ra câu của các nghệ sĩ đàn anh. Sự nhạy bén và trí nhớ tuyệt vời giúp ông thuộc lào kịch bản, đến mức khi một kép chính đột ngột vắng mặt, Minh Phụng có thể thế vai mà khán giả vẫn trầm trồ. Chính những lần chữa cháy, xuất thần ấy khiến tên tuổi ông bắt đầu được truyền tai trong giới kịch trường. Bước ngoặt thật sự đến vào năm 1965, khi Bầu Long, ông chủ đại bang Kim Trung, nhận ra tố chất của chàng kép trẻ. Bằng một hợp đồng có số tiền contract kỷ lục, Minh Phụng chính thức về Kim Trung, sánh vai cùng những tượng đài như Minh Cảnh, Minh Vương. Lúc ấy, giới mộ điệu gọi bộ ba này là Ba Minh, ba giọng ca ăn khách bậc nhất của sân khấu cải lương. Từ một người chân ướt chân ráo ở vị trí kép ba, Minh Phụng nhanh chóng leo lên hàng kép chánh nhờ giọng ca đặc biệt. Âm vực cao nhưng vẫn ngọt ngào, ngân vang mà không gắt, cộng thêm lối xuống hò vọng cổ giàu cảm xúc khiến người nghe phải lặng đi. Trong giai đoạn 1965-1966, ông được sắp xếp hát cặp với Mỹ Châu, cô đào khi ấy đã nổi danh khắp miền Nam. Ban đầu, khoảng cách về tuổi nghề khiến Minh Phụng có phần e dè. Nhưng chỉ sau vài vở diễn, sự ăn ý giữa họ đã tạo thành một cặp bài trùng mới. Những vở như Bình Rượu Nhiệm Mầu, Kiếm Sĩ Rơi, Tâm Sự Loài Chim Biển, Khi Rừng Mới Sang Thu, Băng Tuyền Nữ Chúa, liên tiếp gây sốt phòng vé. Báo chí thời ấy ca ngợi giọng ca liêu trai của Mỹ Châu, hòa quyện cùng chất giọng quá đẹp và lạ của Minh Phụng, tạo nên thứ ma lực kéo khán giả đến rạp suốt nhiều tuần liền. Năm 1970, Minh Phụng chuyển sang hát cặp với Lệ Thủy tại Kim Trung. 5. Nếu liên danh Minh Phụng Mỹ Châu là sự đằm thắm, tình tứ, thì Minh Phụng Lệ Thủy lại là một cơn bão biển cuốn trào cảm xúc. Hai giọng ca cao vút, hai gương mặt sáng rực dưới ánh đèn, cùng phong cách diễn đầy năng lượng đã tạo nên những đêm diễn cháy vé. Các vở Nhất Kiếm Bá Vương, Kẻ Bên Trời, Người Trai Sa Mạc, Kiếp Nào Có Yêu Nhau, Xin Một Lần Yêu Nhau, Máu Nhuộm Sân Chùa, Tây Thi, Gái Nước Việt. Không chỉ được khán giả tỉnh thành đón nhận, mà còn trở thành chuẩn mực để các thế hệ sau học hỏi. Không chỉ trên sân khấu, Minh Phụng còn là nghệ sĩ độc quyền của hãng dĩa Việt Nam. Ông thâu thanh hàng loạt tuồng cải lương, tân cổ giao duyên, vọng cổ ca độc chiếc, cùng nhiều giọng ca tên tuổi. Mỹ Châu, Lệ Thủy, Phượng Liên, Diệu Hiền, Út Bạch Lan. Những bản thu như Trả Lại Thời Gian, Nước Mắt Quê Hương, Đêm Tiền Đồn, Bông Cỏ May, Đừng Nói Xa Nhau, Mai Lỡ Hai Mình Xa Nhau, Nhớ Nhau Hoài. Trở thành tài sản tinh thần của bao thế hệ khán giả miền Nam, được phát đi phát lại trên radio, băng cassette. Với vóc dáng cao ráo, gương mặt sáng, đôi mắt sâu và mái tóc bồng lãng tử, Minh Phụng khi bước ra sân khấu luôn tạo cảm giác như một nhân vật bước ra từ tiểu thuyết. Ông có thể hóa thân thành vị hoàng tử si tình, chàng kiếm khách lãng du hay người trai giang hồ nghĩa hiệp. Và dù ở dạng vai nào, khán giả cũng tin vào nhân vật ấy. Giọng ca của ông như có một sợi dây vô hình, kéo cảm xúc người nghe từ những nốt cao rực lửa xuống những câu vọng cổ trầm buồn. Trong vòng quay hào quang ấy, định mệnh một lần nữa đưa ông gặp lại Kiều Tiên. Lúc này, cả hai đều đã có đời sống riêng, Minh Phụng chung sống với nghệ sĩ Diệu Huê, còn Kiều Tiên tiếp tục sự nghiệp đào chánh. Sự tái hợp trên sân khấu, lần này không chỉ trong những buổi lưu diễn tỉnh mà còn ở các đoàn lớn, đã khiến khán giả chú ý. Giữa ánh đèn rực rỡ, họ sánh vai nhau trong những vở diễn tình cảm, ánh mắt trao nhau trong từng câu ca, từng động tác. Nhiều hơn một chút so với yêu cầu kịch bản. Và rồi, cũng giống như một bản vọng cổ từ nhịp 4 chuyển sang nhịp 8 đầy da diết, tình cảm giữa họ bắt đầu vượt khỏi giới hạn của sân khấu. Không ai biết chính xác khoảnh khắc nào, nhưng ai cũng nhận ra sự gần gũi của họ không còn đơn thuần là bạn diễn. Một câu hỏi lặng lẽ len lỏi trong hậu trường và khán phòng, phải chăng đây là khởi đầu của một cuộc tình ngang trái? Cuối những năm 60,
Khi tên tuổi đang ở đỉnh cao, Minh Phụng đã có một gia đình ổn định bên nghệ sĩ Diệu Huê. Họ chung sống và có với nhau 3 người con, trong đó có con gái Tiểu Phụng, sau này cũng nối nghiệp cha. Trong mắt khán giả, đó là một tổ ấm nghệ sĩ kiểu mẫu. Chồng là Kép Chánh, vợ là Đào Hát tài năng, cùng chia sẻ ánh đèn sân khấu và những chuyến lưu diễn dọc miền Nam. Thế nhưng, định mệnh hay là sự bất cẩn của trái tim đã đưa Minh Phụng một lần nữa đến gần Kiều Tiên. Ban đầu, chỉ là những đêm tập tuồng, những buổi lưu diễn trung đoàn, họ trao nhau những câu thoại mượt mà và ánh mắt ăn ý trên sân khấu. Nhưng rồi, ranh giới giữa kịch bản và đời thật trở nên mong manh. Những cảm xúc nảy sinh, ban đầu âm thầm, rồi ngày càng rõ rệt, như một làn sóng ngầm khó cưỡng. Khi tin đồn lan ra, làng kịch trường Sài Gòn như bị một quả bom truyền thông thời ấy đánh trúng. Báo chí lá cải lẫn báo kịch trường bắt đầu xì xào. Hoàng tử sân khấu của hàng triệu trái tim đang ngoại tình. Đào Chánh xinh đẹp Kiều Tiên lại vướng vào cuộc tình với người đàn ông đã có vợ. Trong một thời kỳ mà nghệ sĩ được công chúng coi như chuẩn mực đạo đức, câu chuyện này là cú sốc lớn. Phản ứng từ khán giả vô cùng gay gắt. Có đoàn diễn mà khi Minh Phụng và Kiều Tiên bước ra sân khấu, cả rạp rộ lên tiếng xì xào, thậm chí một số người bỏ về giữa chừng. Những bức thư nặc danh, những lời chỉ trích công khai xuất hiện ngày càng nhiều. Một vài rạp ở tỉnh từ chối treo tên họ trên băng rôn vì sợ khán giả tẩy chay. Ngay cả một số đồng nghiệp vì lòng tự trọng nghề nghiệp hoặc vì ganh ghét cũng không ngần ngại xa lánh, thậm chí cắt vai của họ trong vở diễn. Áp lực dư luận đè nặng lên vai cả hai. Minh Phụng, từ một nghệ sĩ được săn đón, bắt đầu phải nhận những lời mỉa mai. Tài năng lớn nhưng đạo đức nhỏ. Kiều Tiên bị gọi là kẻ thứ ba phá hoại gia đình, một cái mác cay nghiệt mà người phụ nữ trong giới giải trí khó lòng rũ bỏ. Họ bị xem như vết nhơ trong môi trường vốn đề cao sự chuẩn mực của đời sống nghệ sĩ. Thế nhưng, bất chấp những lời lên án, họ vẫn chọn ở bên nhau. Năm 1976, sau nhiều biến động, Minh Phụng và Diệu Huê chính thức chia tay. Một năm sau, ông kết hôn với Kiều Tiên khi cả hai cùng hoạt động trong đoàn Hương Mùa Thu. Tưởng như khi đã là vợ chồng hợp pháp, sóng gió sẽ lắng xuống, nhưng thực tế không như mong đợi. Dư luận không dễ quên, khán giả không dễ tha thứ. Ánh hào quang của họ cũng phai dần, không còn những suất diễn trái vé liên tục như trước. Sau 1975, bối cảnh sân khấu cải lương đã thay đổi. Các đoàn hát phải thích nghi với một môi trường mới. Những ngôi sao trước đây không còn mặc nhiên giữ vị trí độc tôn. Minh Phụng lập lại đoàn Hương Mùa Thu, sau này đổi thành Tiếng Chuông Vàng Minh Phụng, với sự góp mặt của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng, trong đó có Kiều Tiên. Họ rong ruổi khắp các tỉnh miền Tây và miền Đông Nam Bộ, nhưng doanh thu không ổn định, nhiều đêm diễn lỗ nặng. Thêm vào đó, những lời đồn nghiệp quật bắt đầu xuất hiện. Người ta xì xào rằng vì từng phá vỡ một gia đình, cả Minh Phụng và Kiều Tiên đều phải gánh chịu lời nguyền, sức khỏe sa sút, công việc lận đận. Dù chỉ là sự trùng hợp nghiệt ngã, nhưng câu chuyện đó được thêu dệt, truyền miệng từ rạp này sang rạp khác, từ tỉnh này sang tỉnh khác, càng khiến họ khó ngẩng đầu trước dư luận. Có lẽ chỉ người trong cuộc mới biết rõ đây là tình yêu định mệnh hay là một sai lầm khó tha thứ. Phải chăng họ đã chấp nhận hy sinh hình ảnh, đánh đổi danh tiếng để được ở bên nhau? Hay tất cả chỉ là sự cuốn hút thoáng qua để rồi cái giá phải trả kéo dài suốt phần đời còn lại? Câu hỏi ấy cho đến tận hôm nay vẫn chưa có lời giải đáp trọn vẹn. Những năm sau biến cố, Minh Phụng và Kiều Tiên quyết định tự tạo một con đường riêng. Ông gom góp vốn liếng, cùng vợ lập lại đoàn Hương Mùa Thu, nơi hội tụ nhiều nghệ sĩ gạo cội như Linh Cảnh, Bảo Ngọc, Ngọc Cẩm Thúy, Vương Bình. Họ rong ruổi khắp các tỉnh miền Tây, dựng rạp ở những bãi đất trống, gắn đèn điện chớp sáng rực để báo hiệu một đêm cải lương sắp bắt đầu. Thời gian đầu, đoàn vẫn còn chút hơi nóng từ tên tuổi, Hoàng tử sân khấu, Minh Phụng. Khán giả đến xem vì tò mò xen lẫn hoài niệm. Nhưng khán giả không còn đông như thuở vàng son và bối cảnh kinh tế sau 1975 khiến người dân không dễ chi tiền mua vé. Mỗi đêm diễn, đoàn phải chi trả lương diễn viên, công thợ dựng rạp, tiền vận chuyển đạo cụ, tiền thuê đất. Một vài đêm lỗ nặng, Minh Phụng lặng lẽ bán bớt trang phục, đạo cụ quý để bù vào. Đến khi đổi tên đoàn thành Tiếng Chuông Vàng Minh Phụng, ông hy vọng cái tên mới sẽ gọi khán giả trở lại, nhưng tình hình vẫn không khá hơn. Từ năm 1996, các gánh hát tỉnh rơi vào khủng hoảng.
đoàn của ông phải cầm cự, kéo dài qua năm 2000 rồi đành ngưng hoạt động. Số tiền tích cóp bao năm lần lượt đội nón ra đi. Với một nghệ sĩ đã quen đứng ở vị trí ngôi sao, việc chấp nhận mình không còn sức hút như trước là một nỗi buồn khó nói thành lời. Nhưng bi kịch chưa dừng lại ở đó. Sau khi ngưng đoàn hát, Minh Phụng bắt đầu đối mặt với những cơn đau liên miên. Năm 2005, ông phải phẫu thuật tim. Cùng lúc, bác sĩ chẩn đoán ông bị suy thận, buộc phải chạy thận định kỳ. Bệnh hoại tử chân khiến ông đi lại khó khăn, mỗi bước đều nhói buốt. Người nghệ sĩ từng phiêu diêu trên sân khấu giờ phải di chuyển chậm chạp, dựa vào gậy và sự dìu đỡ của người vợ. Kiều Tiên, người từng bị dư luận dè bỉu là kẻ thứ ba, nay lặng lẽ gánh vai trò người chăm sóc. Bà đưa ông đi bệnh viện, ngồi chờ hàng giờ ở phòng chờ lọc thận, nấu từng bữa ăn kiêng. Ít ai biết rằng chính bản thân bà cũng đang mang bệnh, sức khỏe yếu dần theo tuổi tác. Có hôm, cả hai cùng nằm viện, ông ở khoa tim thận, bà ở khoa khác, rồi vẫn cố tìm cách sang thăm nhau, nắm tay vài phút. Ngoài kia, dư luận lại rộ lên những câu chuyện về lời nguyền năm xưa. Người ta kể rằng vì dám bất chấp tất cả để đến với nhau, họ mới chịu cảnh bệnh tật triền miên và sự nghiệp lụi tàn. Những lời ấy có thể chỉ là sự trùng hợp được thêu dệt thêm, nhưng lại bám giết như cái bóng, không cách nào xóa được. Đầu tháng 11 năm 2008, dù sức khỏe đã suy kiệt, Minh Phụng vẫn cố gắng xuất hiện trong live show của nghệ sĩ Ngọc Đáng tại rạp Hưng Đạo. Hình ảnh ông bước ra sân khấu, dáng đi chậm chạp nhưng ánh mắt vẫn sáng, giọng ca vẫn ngân nga những câu vọng cổ quen thuộc, khiến khán giả rơi nước mắt. Không ai biết đó là lần cuối cùng hoàng tử sân khấu đứng trước ánh đèn, trừ chính ông, người đã chuẩn bị sẵn sàng cho hồi kết của mình. Từ một cậu bé bán bánh rong nơi chợ Mỹ Tho, Minh Phụng đã trở thành hoàng tử sân khấu của cải lương Việt Nam. Sở hữu giọng ca từng khiến hàng vạn khán giả say đắm. Từ một đào chánh trẻ trung, thông minh và duyên dáng, Kiều Tiên đã sánh vai cùng ông, trở thành một nửa gắn bó cả trên sân khấu lẫn trong đời thường. Họ đã đi qua những tràng pháo tay nồng nhiệt, những đêm diễn cháy vé, những vai diễn để đời. Nhưng họ cũng phải chịu đựng những ánh nhìn khắt khe, những lời cay nghiệt, những năm tháng loay hoay vực dậy một đoàn hát giữa thời thế đổi thay. Khi tuổi trẻ qua đi, khi hào quang lùi xa, chỉ còn lại hai con người già nua đối diện với bệnh tật và sự lặng lẽ của sân khấu vắng khán giả. Tiếng hát từng lộng lẫy như bão biển, nay chỉ còn vang vọng giữa khoảng không tĩnh lặng, như lời nhắc nhở rằng không có đỉnh cao nào là mãi mãi và mọi vinh quang rồi cũng bị thời gian gột rửa. Câu chuyện tình của họ, với tất cả những thăng hoa và cay đắng, vẫn là một dấu ấn khó phai trong ký ức của làng cải lương. Nhưng cho đến hôm nay, câu hỏi vẫn còn đó. Liệu tình yêu của họ là minh chứng cho sự dũng cảm dám sống thật với trái tim, hay là cái giá quá đắt cho sự bất chấp mọi chuẩn mực và hậu quả? Mỗi người sẽ có câu trả lời riêng, và có lẽ chính sự mâu thuẫn ấy mới khiến câu chuyện này sống mãi trong lòng khán giả. Dù yêu hay ghét, dù thông cảm hay trách móc, khán giả vẫn không thể phủ nhận rằng Minh Phụng và Kiều Tiên đã để lại một chương đặc biệt trong lịch sử sân khấu cải lương Việt Nam. Chương sách mà khi lật lại, người ta vừa ngậm ngùi, vừa tiếc nuối, vừa không khỏi suy nghĩ về giới hạn giữa nghệ thuật và đời tư, giữa con người thật và hình ảnh công chúng. Nếu bạn cũng từng xúc động, từng trăn trở khi nghe câu chuyện này, hãy nhấn like, đăng ký kênh Hào Quang Một Thời và để lại bình luận bên dưới, chia sẻ suy nghĩ của bạn. Bởi mỗi lời kể lại, mỗi cảm nhận chính là cách để những ký ức một thời không bị quên lãng.